Ngoài việc chuẩn hóa L2 và chuẩn hóa dropout, có một vài kỹ thuật khác để giảm thiểu việc mô hình quá khớp overfitting trong mạng neuron của bạn. Hãy cùng xem xét. Giả sử bạn đang xây dựng một bộ phân loại mèo. Nếu bạn đang gặp phải tình trạng mô hình quá khớp, việc có thêm dữ liệu huấn luyện có thể hữu ích, nhưng việc thu thập thêm dữ liệu huấn luyện có thể tốn kém, và đôi khi bạn không thể có thêm dữ liệu. Nhưng những gì bạn có thể làm là tăng cường tập huấn luyện của mình bằng cách lấy một hình ảnh như thế này và, ví dụ, lật nó theo chiều ngang và thêm nó vào tập huấn luyện của bạn. Vì vậy, bây giờ, thay vì chỉ có một ví dụ này trong tập huấn luyện của bạn, bạn có thể thêm cái này vào ví dụ huấn luyện của bạn. Bằng cách lật ảnh theo chiều ngang, bạn có thể tăng gấp đôi kích thước tập huấn luyện của mình. Bởi vì tập huấn luyện của bạn bây giờ hơi dư thừa. Điều này không tốt bằng việc bạn có thêm một tập hợp các ví dụ độc lập, hoàn toàn mới. Nhưng bạn có thể làm điều này mà không cần phải trả chi phí để đi chụp thêm ảnh mèo. Và sau đó, ngoài việc lật theo chiều ngang, bạn cũng có thể cắt xén ngẫu nhiên hình ảnh. Vì vậy, ở đây, chúng ta đã xoay và thu phóng ngẫu nhiên vào hình ảnh, và cái này vẫn trông giống một con mèo. Nhưng, bằng cách lấy những biến dạng và biến đổi ngẫu nhiên với hình ảnh, bạn có thể tăng cường tập dữ liệu của mình và tạo thêm các mẫu huấn luyện giả. Một lần nữa, những ví dụ huấn luyện giả này, chúng không thêm nhiều thông tin như khi bạn ra ngoài và lấy một ví dụ độc lập, hoàn toàn mới về một con mèo. Nhưng bởi vì bạn có thể làm điều này gần như miễn phí, ngoại trừ một số chi phí tính toán, đây có thể là một cách không tốn kém để cung cấp cho dữ liệu của bạn. Đây có thể là một cách không tốn kém để cung cấp cho thuật toán của bạn nhiều dữ liệu hơn và do đó chuẩn hóa nó và giảm thiểu mô hình quá khớp. Và bằng cách tổng hợp các ví dụ như thế này, những gì bạn thực sự nói với thuật toán của mình là nếu một cái gì đó là một con mèo, thì việc lật nó theo chiều ngang vẫn là một con mèo. Lưu ý rằng tôi đã không lật nó theo chiều dọc, bởi vì có lẽ chúng ta không muốn những con mèo lộn ngược, phải không? Và sau đó, có thể việc thu phóng ngẫu nhiên vào hình ảnh có lẽ vẫn là một con mèo. Đối với nhận dạng ký tự quang học, bạn cũng có thể tăng cường tập dữ liệu của mình bằng cách lấy một chữ số và áp dụng các phép xoay và biến dạng ngẫu nhiên cho nó. Nếu bạn thêm những thứ này vào tập huấn luyện của bạn, đây cũng vẫn là các chữ số 4. Để minh họa, tôi đã áp dụng một biến dạng rất mạnh. Vì vậy, cái này trông rất lượn sóng 4. Trong thực tế, bạn không cần phải làm méo mó số 4 một cách mạnh mẽ như vậy, mà chỉ cần một sự biến dạng tinh tế hơn so với những gì tôi đang hiển thị ở đây để làm cho ví dụ này rõ ràng hơn cho bạn. Nhưng sự biến dạng tinh tế hơn thường được sử dụng trong thực tế bởi vì cái này trông giống như số 4 bị biến dạng thực sự. Vì vậy, tăng cường dữ liệu có thể được sử dụng như một kỹ thuật chuẩn hóa, nó có tác dụng tương tự như chuẩn hóa. Có một kỹ thuật khác thường được sử dụng gọi là dừng sớm early stopping. Vì vậy, những gì bạn sẽ làm là, khi bạn chạy gradient descent, bạn sẽ vẽ đồ thị lỗi huấn luyện của bạn, lỗi phân loại không một trên tập huấn luyện, hoặc chỉ vẽ đồ thị hàm chi phí key mà bạn đang tối ưu hóa, và nó sẽ giảm dần một cách đơn điệu như vậy. Được rồi, bởi vì khi bạn huấn luyện, hy vọng lỗi huấn luyện của bạn, hàm chi phí key của bạn sẽ giảm. Vì vậy, với việc dừng sớm, những gì bạn làm là bạn vẽ đồ thị này, và bạn cũng sẽ vẽ đồ thị lỗi tập phát triển đẹp set của bạn. Và một lần nữa, đây có thể là lỗi phân loại trên tập phát triển của bạn, hoặc một cái gì đó giống như hàm chi phí, như mất mát hậu cần hoặc mất mát LOD của việc đánh giá tập phát triển của chúng ta. Và những gì bạn tìm thấy là lỗi tập phát triển của bạn thường sẽ giảm xuống trong một thời gian, và sau đó nó sẽ tăng lên từ đó. Vì vậy, những gì dừng sớm làm là bạn sẽ nói, chà, có vẻ như mạng neuron của bạn hoạt động tốt nhất ở lần lặp đó. Vì vậy, chúng ta sẽ ngừng huấn luyện mạng neuron của bạn giữa chừng, và bạn biết đấy, lấy bất kỳ giá trị nào đạt được lối tập phát triển này. Vậy tại sao cái này hoạt động? Chả, khi bạn chưa chạy nhiều lần lặp cho mạng neuron của mình, các tham số với kép của bạn sẽ gần bằng không, bởi vì với khởi tạo ngẫu nhiên, bạn có thể khởi tạo với kép thành các giá trị ngẫu nhiên nhỏ. Vì vậy, trước khi bạn huấn luyện trong một thời gian dài, với kép vẫn còn khá nhỏ. Và khi bạn lặp lại, khi bạn huấn luyện, VF ngày càng lớn hơn cho đến khi ở đây, có thể bạn có một giá trị lớn hơn nhiều của các tham số VF cho mạng neuron của bạn. Vì vậy, những gì dừng sớm làm là, bằng cách dừng lại giữa chừng, bạn chỉ có một VF cỡ trung bình. Và do đó, tương tự như chuẩn hóa L2, bằng cách chọn một mạng neuron với chuẩn nhỏ hơn cho các tham số VF của bạn, hy vọng mạng neuron của bạn ít bị mô hình quá khớp hơn. Và thuật ngữ dừng sớm đề cập đến việc bạn chỉ dừng việc huấn luyện mạng neuron của mình sớm. Đôi khi tôi sử dụng dừng sớm khi huấn luyện một mạng neuron, nhưng nó có một nhược điểm. Để tôi giải thích, tôi nghĩ về quá trình học máy như bao gồm một số bước khác nhau.
Một là bạn muốn một thuật toán để tối ưu hóa hàm chi phí ghi, và chúng ta có nhiều công cụ khác nhau để làm điều đó, chẳng hạn như gradient descent. Và sau đó chúng ta sẽ nói về các thuật toán khác sau, như momentum và thuật toán, một LMS-prop và Adam và vân vân. Nhưng sau khi tối ưu hóa hàm chi phí ghi, bạn cũng muốn không bị mô hình quá khớp. Và chúng ta có một số công cụ để làm điều đó, chẳng hạn như chuẩn hóa của bạn, lấy thêm dữ liệu và vân vân. Bây giờ, trong học máy, chúng ta đã có quá nhiều siêu tham số để tìm kiếm. Nó đã rất phức tạp để lựa chọn trong không gian của các thuật toán khả thi. Và vì vậy, tôi thấy học máy dễ dàng hơn để suy nghĩ khi bạn có một bộ công cụ để tối ưu hóa hàm chi phí ghi. Và khi bạn đang tập trung vào việc tối ưu hóa hàm chi phí ghi, tất cả những gì bạn quan tâm là tìm VF và B sao cho ghi của VF và B là nhỏ nhất có thể. Bạn chỉ không nghĩ về bất cứ điều gì khác ngoài việc giảm thiểu cái này. Đó là một nhiệm vụ hoàn toàn riêng biệt để không bị mô hình quá khớp. Nói cách khác, để giảm phương sai. Và khi bạn đang làm điều đó, bạn có một bộ công cụ riêng biệt để làm điều đó. Và nguyên tắc này đôi khi được gọi là trực giao hóa. Và đây là ý tưởng mà bạn muốn có thể suy nghĩ về một nhiệm vụ tại một thời điểm. Tôi sẽ nói thêm về trực giao hóa trong một video sau. Vì vậy, nếu bạn chưa hoàn toàn hiểu khái niệm này, đừng lo lắng về nó. Nhưng đối với tôi, nhược điểm chính của việc dừng sớm là nó kết hợp hai nhiệm vụ này. Vì vậy, bạn không còn có thể làm việc trên hai vấn đề này một cách độc lập. Bởi vì bằng cách dừng gradient descent sớm, bạn đang phá vỡ bất cứ điều gì bạn đang làm để tối ưu hóa hàm chi phí ghi. Bởi vì bây giờ bạn không làm tốt việc giảm hàm chi phí ghi. Bạn đã không làm tốt điều đó, và sau đó bạn cũng đồng thời cố gắng không để mô hình quá khớp. Vì vậy, thay vì sử dụng các công cụ khác nhau để giải quyết hai vấn đề, bạn đang sử dụng một công cụ kết hợp cả hai. Và điều này chỉ làm cho tập hợp những thứ bạn có thể thử trở nên phức tạp hơn để suy nghĩ. Thay vì sử dụng dừng sớm, một lựa chọn thay thế là chỉ sử dụng chuẩn hóa L2. Sau đó, bạn chỉ có thể huấn luyện mạng neuron càng lâu càng tốt. Tôi thấy rằng điều này làm cho không gian tìm kiếm siêu tham số dễ phân tách hơn và dễ tìm kiếm hơn. Nhưng nhược điểm của điều này là bạn có thể phải thử rất nhiều giá trị của tham số chuẩn hóa lambda. Và vì vậy, điều này làm cho việc tìm kiếm trên nhiều giá trị của lambda tốn kém hơn về mặt tính toán. Và lợi thế thực sự của việc dừng sớm là chạy quá trình gradient descent chỉ một lần. Bạn có thể thử các giá trị của VF nhỏ, VF cỡ trung bình và VF lớn mà không cần phải thử nhiều giá trị của siêu tham số chuẩn hóa L2, lambda. Nếu khái niệm này chưa hoàn toàn hợp lý với bạn, đừng lo lắng về nó. Khi chúng ta nói về trực giao hóa chi tiết hơn trong một video sau, tôi nghĩ điều này sẽ có ý nghĩa hơn một chút. Mặc dù có những nhược điểm, nhiều người vẫn sử dụng nó. Cá nhân tôi thích sử dụng chuẩn hóa L2 hơn và thử các giá trị khác nhau của lambda. Đó là giả sử bạn có đủ khả năng tính toán để làm như vậy. Nhưng dừng sớm cho phép bạn có được hiệu quả tương tự mà không cần phải thử một cách rõ ràng nhiều giá trị khác nhau của lambda. Vì vậy, bây giờ bạn đã thấy cách sử dụng tăng cường dữ liệu, cũng như nếu bạn muốn dừng sớm để giảm phương sai và ngăn chặn mô hình quá khớp trong mạng neuron của bạn. Tiếp theo, hãy nói về một số kỹ thuật để thiết lập bài toán tối ưu hóa của bạn, để làm cho quá trình huấn